Cảnh quay đáng sợ sau đây được ghi lại bởi một camera giám sát bên trong phòng khách của một hộ gia đình không được tiết lộ danh tính và địa điểm. Khi đó trời đã khuya, mọi người trong nhà đã yên giấc, nhưng một cậu bé vẫn ngồi ôm gấu bông và xem tivi. Cũng chính lúc này, một điều quái gở đã xảy ra với đứa bé. Xem nha. Lúc bấy giờ cậu bé đang chăm chú nhìn lên màn hình tivi, rồi thì bất ngờ con gấu bông đang nằm gọn trong vòng tay cậu bé đã bay lên trúng vào mặt cậu bé như thế. Đoạn phim nhanh chóng lan truyền và thu hút được nhiều sự chú ý trên nền tảng TikTok. Nhưng những người xem không thể giải thích, càng không biết điều bí ẩn nào đã khiến con gấu bông kia lại có thể bay lên và trúng vào mặt đứa bé như thế. Và nhất là phản ứng của đứa bé sau khi sự kiện ma quái xảy ra đã cho thấy đây không phải là chuyện đùa. Vài ngày trước, trên kênh YouTube của điều tra viên huyền bí người Nga Tim Morozov đã có chia sẻ 2 tập phim điều tra hấp dẫn mà trước đó anh đã phát trực tiếp mọi diễn biến đáng sợ đã xảy ra trong đêm hôm đó lên các nền tảng. Và với những lần chạm trán đáng sợ đó, Tim đã tuyên bố rằng ngôi nhà là nơi ẩn náu của một con quỷ. Và Tim còn cho biết vì một lý do nào đó mà chủ nhân của ngôi nhà này đã không cho anh vào nữa, nên trong lúc họ treo bán ngôi nhà đáng sợ này, Tim đã mua lại nó. Và cũng kể từ đây anh lại có thêm động lực để trừ khử những thứ đen tối kia ra khỏi ngôi nhà xinh xắn này. Không để Tim phải chờ lâu, ngay trong khi anh thiết lập các máy quay, điều ma quái này đã hiện ra. Lúc bấy giờ Tim không để ý, một cái bóng đen đã 2 lần hiện ra ngay phía sau anh ta như thế. Nhưng những điều kỳ lạ đáng sợ chưa dừng lại ở đó. Ngay sau khi Tim đi lên tầng 2, điều kỳ lạ lại xảy ra như thế này. Сигнал появился. Небольшой. Что со светом здесь опять? Khi đó cái đèn được đặt ở giữa hành lang đột nhiên nhấp nháy liên tục và vụt tắt. Để rồi không lâu sau đó, hình dáng đáng sợ kia lại hiện ra bên ngoài khung cửa sổ như thế. Tim nói rằng lúc bấy giờ anh có hơi mất bình tĩnh khi đột ngột nhìn thấy sự xuất hiện đó. Nhưng sau khi bình tâm trở lại, anh đã thử kết nối với thứ đen tối kia để đặt ra những yêu cầu, để xem thứ đó có chịu rời khỏi ngôi nhà hay không. Và đây là những gì đã xảy ra sau đó. Xem nha. Увеличивается. Сигнал.
Không có bất cứ một phản hồi nào cho thấy thứ đen tối kia muốn giao tiếp với Tim, nhưng thay vào đó là những lần ẩn hiện đầy ma quái như vậy. Điều kinh dị nhất là cái thứ đen tối kia đã áp sát gương mặt của nó vào máy quay của Tim như thế này. Con quỷ đã để lộ ra những đường nét đáng sợ nhất trên gương mặt của nó. Vụt một cái, gương mặt kinh dị biến mất. Lúc bấy giờ Tim hoàn toàn không biết những điều ghê rợn đã xảy ra trước máy quay của mình, nên anh vẫn tiếp tục cuộc tìm kiếm cho đến khi anh nghe và thấy được những điềm báo đáng sợ này. Ответить мне. Khi đó Tim đã đặt ra nhiều câu hỏi, nhưng đáp lại anh chỉ là những tác động cực mạnh như thế, giống như con quỷ trong nhà đang muốn cảnh báo với anh rằng nó có thể làm hại đến anh bất cứ lúc nào. Và cuộc điều tra hấp dẫn vẫn đang diễn ra. Nếu bạn quan tâm, bạn có thể tìm đến trang kênh YouTube của Tim để xem được chi tiết hơn nha. Một người đàn ông người Bồ Đào Nha có tên là Elias O'Connor đến từ trang TikTok cùng tên đã có chia sẻ một đoạn phim tự quay và cho biết lúc bấy giờ anh đang ngồi luyện đàn bên trong phòng riêng, và trong quá trình luyện tập như thế, anh có dùng điện thoại ghi lại. Vô tình một thứ gì đó đáng sợ đã lọt vào camera điện thoại của anh ấy như thế này. Bạn có thấy thứ ma quái đó không? Khi đó vô tình Elias lìa góc quay hướng lên trên màn hình TV. Anh đã vô cùng sốc khi nhìn thấy hình ảnh phản chiếu trên màn hình lúc bấy giờ. Không chỉ có riêng anh, mà ngay phía sau Elias có thêm một cái bóng đèn bí ẩn như thế. Và ngay khi nhận thấy sự hiện ra bí ẩn đó, Elias đã quay phắt về phía sau, nhưng bóng đèn ma quái kia đã biến mất. Và cho đến tận bây giờ, ngay trên trang cá nhân của mình, Elias không còn chia sẻ hay cập nhật thêm bất kỳ một đoạn phim ma quái nào ghi lại cái hiện tượng đáng sợ như thế này nữa.